Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của chúng tôi. Và sau đây sẽ là những nội dung mới nhất trong ngày. Mời các bạn cùng chú ý và theo dõi. Giang Sao đổ bộ tiệc cưới nhạc sĩ Công Lý. Á Học Thiệt Vân đỏ sắc bên cô dâu. Huyền Miên như người khổng lồ giữa dàn mỹ nhân. Vào tối ngày 2 tháng 1 vừa qua, Giang Sao đình đám V-Beat đã đồng loạt lên đồ lộng lẫy để đổ bộ dự đám cưới nghệ sĩ Công Lý và bạn gái kém 15 tuổi Ngọc Hà. Trong ngày trọng đại, tân lang tân nương vô cùng rạng rỡ. Cả hai có mặt từ sớm để chụp ảnh giao lưu kỷ niệm với dàn khách mời. Có mặt tại hôn lễ của nghệ sĩ Công Lý, Giang Sao V-Beat như Á Hậu Thụy Vân, Á Hậu Huyền My, Quỳnh Nga và Hồng Đăng diện đồ giản dị nhưng vật vô cùng sang trọng và thanh lịch. Đặc biệt Á Hậu Huyền My đeo trang sức xịn sò và nổi bần bật trong khung ảnh cùng Giang Sao đình đám Hà Thành. Ai ai cũng nở nụ cười vui như Tết trong ngày đặc biệt quan trọng với cô dâu Ngọc Hà và chú rể nghệ sĩ Công Lý. Á Hậu Thị Phân đeo nhẫn kim cương khủng, đội sắc cùng cô dâu Ngọc Hà. Thiệt Vân là một trong những khách mời đến sớm nhất để dự đám cưới. Á Hậu Huyền My đeo nhẫn và đồng hồ xịn sò. Cô ăn mặc giản dị nhưng vẫn nổi bần bật. Huyền My gây ấn tượng với chiều cao vượt trội như người khổng lồ chiếm bất lai trong khung ảnh cùng Giang Sao Hà Thành. Hồng Diễm cùng con gái đến chúc mừng nghệ sĩ Công Lý Ngọc Hà. Giang Sao đình đám Hà Thành hội ngộ chung một khung hình. MC Thái Dũng thân thiết bên hai mỹ nhân Quỳnh Nga và Thụy Vân. Cặp đôi Bình An Phương Nga sánh đôi dự đám cưới nghệ sĩ Công Lý. Ca sĩ Dương Hoàng Yến mặc đồ kín đáo giữa trời tiết lạnh ở Hà Nội. Hồng Đăng diện vest cực bảnh bao. Thanh Hương vui vẻ cùng các đồng nghiệp tại đám cưới nghệ sĩ Công Lý. Đám cưới của cặp đôi đang diễn ra trong không gian sang chảnh tại một khách sạn lớn ở Hà Nội. Bản tin của chúng tôi đến đây đã kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.